Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Quý Linh Hồng Việt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Bond thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị thân mến, một ngày trôi qua rất nhanh. Chúng ta làm gì với tất bật mưu sinh trong cuộc sống này? Cơm áo gạo tiền, gia đình, con cái, học hành vân vân. Rất nhiều thứ phải lo toan. Bên cạnh đó, chúng ta cần chia sẻ một chút gì đó với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống. Và trong chương trình Mái ấm gia đình Việt, rất nhiều hoàn cảnh khó khăn và đặc biệt khó khăn nữa quý vị. Đầu tiên, Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta gặp gỡ hai khách mời ngày hôm nay. Đó là võ sĩ Nguyễn Trần Duy Nhất và diễn viên Mai Thanh Hà. Yeah. Yeah. Hey, hey, hey. Dạ chào chú. Xin chào. Người mà tôi yêu mến, người mà đóng rất là nhiều vai dễ thương. Phải nói đây là những người có thể luôn luôn truyền những năng lượng tích cực đến cho mọi người. Mai Thanh Hà. Dạ. Em đang cảm nhận gì khi đến với chương trình? Khi mà em nhận được lời mời á thì em có lên search cái chương trình Mái ấm gia đình Việt là như thế nào, và em rất là cảm động và nhận lời liền, và mình rất là mong muốn mình có thể góp một phần nhỏ xíu. Nguyễn Trần Duy Nhất, Dạ. bạn thấy thế nào? Dạ thì thực sự thì con rất là hâm mộ chú, cho nên là những cái chương trình của chú thì con đều theo dõi, và đặc biệt là cái tấm lòng của chú lúc nào cũng bao dung và giúp đỡ mọi người. Và con đến chương trình Mái ấm gia đình Việt cũng giống như là chú vậy ạ. Bản thân con cũng muốn góp một cái phần công sức nhỏ bé nào đó để giúp cho mọi người vượt qua được những cái hoàn cảnh khó khăn nhất của họ, và quan trọng nhất là họ có một cái niềm tin để họ có thể thay đổi được trong tương lai để có một cuộc sống tốt hơn. Và tới đây thì quan trọng nhất là được gặp chú, và bạn thì sẽ giúp đỡ cho tất cả mọi người tham gia chương trình ngày hôm nay sẽ thành công và giành được chiến thắng, và mang về những điều tốt nhất cho gia đình. Tất cả đã sẵn sàng quý vị. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị cùng với Mai Thanh Hà cùng với Nguyễn Trần Duy Nhất, chúng ta sẽ đến với hình ảnh của ba gia đình để xem họ có hoàn cảnh thế nào. Mời quý vị đến với hoàn cảnh gia đình đầu tiên. Con tên là Kim Ngọc Nguyệt An. Con học ở trường tiểu học Tập Ngãi C. Con đang sống với mẹ. Ba con đã mất rồi. Bữa đó là như là cúp điện rồi công ty cho nghỉ á. Mình làm ca đêm á. Làm ca đêm xong rồi ổng nói là thôi em về nhà đi làm tăng ca có, rồi cũng bệnh lên bệnh xuống rồi thức nguyên một đêm sao chịu nổi, cái cãi nhau với ổng. Thôi gắng làm đi, người ta làm được mình làm được làm mướn người ta được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Cái ổng dẫn về cái vé xe, đang ngồi nói chuyện tầm cỡ 1 tiếng á, cái thằng em nó điện nói chị Hai ơi anh rể té xe chết rồi. Đó lúc đó là về đó, là quay về không biết đường chạy xe luôn á. Cái mấy người làm chung á, ta đưa về thấy người ta trùng chiếu rồi. Con không nhớ tiền đi làm con à. Chủ nhật ba không có thời gian để ở nhà với con nữa. Suốt ngày á ba cứ đi làm kiếm tiền về nuôi con với anh Hai. Ba ít thời gian lắm. Tối về 9 giờ ba còn ráng đi ruộng để làm nữa. Tới tầm 11, 12 giờ ba mới về. Buổi đó là tối. Con nghe ông ngoại gõ cửa nha. Ông ngoại nói là con cũng mất rồi. Lúc đó con chạy qua chỗ ba, người ta không cho con coi thì để quốc ba. Ông ngoại mới dắt con về. Ba mới mất thì cũng có mấy đứa bạn nói mày là cái đồ con không có cha mày mất bỏ mày rồi này kia nọ, về cũng khóc nói thôi kệ người ta nói gì nói đi, người ta không hiểu thì thôi, chứ đâu có muốn mà đâu có ai mà muốn cha mình bị vậy mà mất đâu. Thôi kệ mấy bạn con nói gì nói đi, đừng có buồn, hoàn cảnh bắt buồn đừng có buồn, kệ nói chừng nào người ta chán rồi thôi. Nói vậy chứ ba mất rồi cũng còn mẹ mà.
Nếu mà mẹ đi làm nuôi hai anh em thì đủ ăn rồi đó, nhưng mà tháng nào mẹ cũng phải mượn người ta để lo cho hai anh em hết á. Mẹ nói dù mẹ mệt, mấy mẹ cũng phải đi làm để kiếm tiền cho con với anh hai học hết lớp 12. Con thứ hai á, thằng lớn á, bé cũng nói là mẹ cho con xin đi ở chùa đi, tại vì con thấy tháng nào mẹ cũng đều mà làm không đủ nuôi tụi con hết, chạy mượn tối ngày. Ở chùa với chú Út nay cũng gần 2 năm rồi. Con cũng muốn anh hai vậy với con lắm, nhưng mà gia đình không có điều kiện để nuôi hai anh em. Bé nó cũng có đòi là mẹ ơi con muốn sống như cuộc sống như trước đây, có anh hai ở với con rồi mẹ đi làm. Con cũng nhớ anh hai lắm, nhưng mà hôm qua anh hai ở nhà cũng thấy buồn, không ai nói chuyện với con hết á. Anh hai lúc nào có bánh cũng chia cho con hết á, lúc nào anh hai cũng nhờ mấy phần đất cho con, rồi mấy phần tệ cho anh hai. Lúc nào làm sai cái gì anh hai cũng nhận lỗi thay con hết á. Con có một lời hứa với mẹ là con sẽ cố gắng học tập, lo cho mẹ một cuộc sống thật là tốt. Bây giờ giữ lời hứa nha, mẹ là người đi làm kiếm tiền đó. Giao kèo là con với anh hai là phải học cho mẹ. Mẹ không cần phải xuất sắc, mẹ chỉ cần năm nào là được lên lớp được rồi. Mẹ chỉ cần vậy. Nói cái hai đứa người ta nói con hứa với mẹ, mà hai đứa nào cũng học giỏi hết. Bất cứ ai cũng đều muốn có đủ ba, đủ mẹ, đủ anh chị để có thể chia sẻ những lúc vui lúc buồn. Ba thì đã mất rồi, anh hai cũng được ở gần nhà nữa. Bây giờ nếu cho con một điều ước thì con sẽ ước gì hả con? Con muốn có một số tiền để mẹ cất một cái quán nhỏ để bán nước, rồi có tiền trang trải cuộc sống hàng ngày rồi. À, để mẹ bán nước hả? Dạ. Chị ơi, mình không có đủ điều kiện để lo cho con trai của mình luôn đó hả? Tại vì đi làm công nhân á, có lúc mà nhiều khi thất nghiệp đồ á cũng không có đủ đâu. Cũng như là tăng ca đồ cũng lãnh 4 triệu mấy đồ à, chứ không có đủ đâu. Rồi bé trai mới thấy vậy nói thôi mẹ ơi cho con xin đi ở chùa với chú Út đi. Nói vậy á, cái nói con suy nghĩ kỹ chưa? Nói con suy nghĩ kỹ rồi, chứ ở nhà mẹ lúc nào cũng tới cuối tháng mẹ đi vay mượn người ta hết, rồi sao mà lo cho con với em được. Nói gì con suy nghĩ kỹ con đi, vậy chừng nào con về. Nói con gắng học hết lớp 12 á con về. Con trai lớn chưa? Nó học lớp 9 rồi. Lớp 9 rồi hả? Dạ. Thôi ráng ở chùa một thời gian để học thành tài cái đã. Dạ. Đỡ gánh nặng cho mẹ. Dạ. Mai Thanh Hà, xem xong hoàn cảnh vừa rồi thì em đồng cảm như thế nào? Dạ, tức là cho cô ôm con gái nha. Ba mất lâu chưa chị? 3 năm rồi. 3 năm. Hồi nãy em thấy là đang xem phát về cuộc sống á, thì em thấy bé khóc rất là nhiều. Thôi nha cô Thanh. Nhưng mà chắc là cũng lâu đi nữa, mọi thứ nó cũng nguôi ngoai đi ha. Rồi. Chị Hà cũng vừa mới mất ba đó. Dạ, ba em vừa mất được nửa năm, nên là em nghĩ là hơn ai hết mình có thể hiểu được nhiều nhất cái nỗi mất mát. Ba mẹ là một người rất là thiêng liêng nhất với cuộc đời của mình, nên là hiện tại mẹ em thì ở gần với em, giống như là bé may mắn cũng ở với chị là một cái điều rất là may mắn và an ủi tinh thần rồi. Và con cứ tập trung học thôi, và rất là nhiều người yêu thương con và gia đình con, đặc biệt anh con cũng vậy. Đây là mình cuối cấp 2 rồi, mình chuẩn bị đến cấp 3 rồi, và cô có nhìn thành tích học của con rất là giỏi. Tập trung học là quan trọng nhất. Về nói mẹ ơi con thi tất cả các môn con đều 10 điểm hết, nhưng mà môn Anh văn con chưa biết. Nói vậy. Dạ, giỏi quá, cố gắng lên nha. Chắc là cũng không có lời nào để nói hơn. Em nghĩ là cái sự đồng cảm của mình quá gần gũi, và mình vẫn còn đây, nên là
mỗi lần nói về một cái chuyện mất mát một người thân á là em không có kìm được nước mắt. Nguyễn Trần Duy Nhất, em đang suy nghĩ điều gì? Dạ thì sau khi mà được xem câu chuyện của bé An thì bản thân em cũng có rất là nhiều suy nghĩ. Tại vì hiện tại em cũng đang có 2 bé gái nhỏ. Mình luôn luôn muốn dành những cái tình cảm gì đó nhiều nhất cho con của mình. Nhưng mà thấy em đây bị thiếu thốn tình cảm, em rất là buồn. Võ sĩ hàng đầu Việt Nam ở đây rơi những giọt nước mắt em rất là cảm động. Võ sĩ này là người ta cũng mơ ước nói mẹ ơi con lên cấp 2 á, nếu mà mẹ có tiền cho con xin đi học võ nha. Nếu mà mẹ có tiền á, mẹ hứa với con mẹ sẽ cho con đi. Khỏi cần có tiền, lên đi. Chú Nhất dạy miễn phí luôn. Dạ đúng rồi. Một võ sĩ hàng đầu mà có thể nói đối diện với biết bao nhiêu nguy hiểm, biết bao nhiêu áp lực mà rơi nước mắt vì con. Có nghĩa là mọi người rất là thương con luôn, hiểu được hoàn cảnh của con. Bây giờ thế này là con gái, mình cố gắng đừng có khóc nhiều nữa, cố gắng đừng có nhắc lên những nỗi buồn với con nữa. Trước mắt mình á là một cái chặng đường rất dài hướng đến một tương lai tốt đẹp con gái. Con học giỏi như vậy thì mẹ con mừng rồi đó, mọi người cũng rất là vui. Và hy vọng rằng con sẽ học giỏi hơn nữa để chinh phục được cái sự học hành của mình, cái thành công trong con đường học vấn, để chúng ta có thể thay đổi được cái số phận gia đình chúng ta. Sau đó thì con sẽ thực hiện được ước mơ của mình hả? Dạ. Rồi bây giờ ước mơ con sẽ làm gì? Con muốn trở thành bác sĩ. Bác sĩ. Ở đây thì tất cả rất nhiều sinh viên học sinh đang theo dõi chương trình này ở đây, hy vọng là các bạn cũng sẽ có thêm động lực để học để thành công nha các bạn nha. Đó như là bạn An vậy, muốn học muốn thành công cũng rất là khó. Chặng đường của bạn An còn dài lắm. Dạ thì nói chung là những cái gì quá khứ nó đã đi qua rồi thì mình sẽ tạm thời khép nó lại, và mình sẽ hướng tới một cái tương lai tốt hơn, và mình sẽ lấy cái đó làm cái động lực của mình nha, để mình vượt qua nó. Thực sự thì đối với một võ sĩ như em thì không có cái gì hết ngoài cái tinh thần. Lúc nào tinh thần mình phải là quyết tâm cao nhất để mình vượt qua hết tất cả mọi thử thách, thì mình sẽ đi đến được cái mục tiêu, cái mục đích mình cần đạt được. Thì cho em được xin phép đối với gia đình của bé An thì em xin phép ủng hộ gia đình bé An 5 triệu để cho cô có cái động lực, cũng như là cho con có cái tinh thần để mình cố gắng vượt qua. Hay quá. Như vậy là chúng ta có thêm động lực rồi. 5 triệu của võ sĩ Nguyễn Trần Duy Nhất. Yeah, cố lên. Đó là hoàn cảnh gia đình đầu tiên thưa quý vị. Còn bây giờ Quỳ Linh sẽ mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh gia đình thứ 2. Tôi là Tăng Văn Thẻ, sinh năm 1971, cha của Tăng Ngọc Đỉnh. Cha lớn đang mần ở trên thành phố. Vợ thì mất ngay đợt mùa dịch. Vợ thì bệnh kéo dài khoảng 3 năm, nằm ở viện tim là khoảng 1 năm rưỡi. Trong khi đó là mổ 2 lần, một lần dùng thuốc để quýnh cho tan máu đông. Xuất viện về được khoảng chưa đầy năm thì mới bị tái phát lại ngay mùa dịch. Thành ra tính chuyển đi thành phố tiếp mà không chuyển được. Nó hơi trễ rồi bà mất luôn. Khi mẹ con mất con rất hụt hẫng, khóc rất nhiều. Con nhớ nhất là mẹ mua đồng hồ, món quà sinh nhật tặng cho con. Con hối hận khi con không được nói lời yêu mẹ. Con rất yêu mẹ. Cuộc sống thì cũng gánh khó khăn quá. Đất đai thì không có nữa. Thành ra do tật mấy không ăn được. Nghe mẹ nói lại hồi nhỏ bị chó cắn gì đó thì mình cũng không hiểu. Thời gian đó mình mới có được 8-9 tuổi gì vậy. Rồi nó bị khuyết tật tới giờ luôn. Nếu mẹ còn sống, cha sẽ đỡ vất vả, sẽ chăm sóc cho tụi con để ba yên tâm, và ba sẽ đỡ được một phần vất vả. Trong chuyện một bữa thì đi giăng lưới với đặt lú rồi kiếm cá để bán sống qua ngày. Mưa thì mặc áo mưa rồi để kiếm. Có khi mình lội lặn cũng đập miệng ốc rồi kia, đứt cũng nghỉ ngày 2 ngày. Ngày nào trúng thì được cỡ 100.000. Không có khi được 100, có khi thì cũng được khoảng 50-60 ngàn thì thường. Ngày 50-60 ngàn thì có thường. Còn mấy bữa mà giống như mưa gió thì mình đi kiếm không được thì cũng có cá ăn khỏi mua. Cũng thiếu thốn, hai cha con cũng tự gắng mạnh để sống thôi.
thì nó cũng gán chứ sao giờ. Con rất là thương ba khi thấy ba đi làm trời nắng vất vả, chân ba còn bị đau. Mỗi lần cha đi làm về con đều lấy nước cho ba uống và bóp chân cho cha. Nó thua các bạn bè nó mà nó vẫn chịu, nó coi nào con cũng gắng học đó. Để không tiền rồi chút nữa ông có học được mà nuôi cha. Khi con nghe bạn bè kể được đi chơi với ba mẹ, con rất buồn. Nhưng con cũng không muốn kể cho ai biết, sợ cha lo. Hồi bữa cũng tâm sự con, nói con ơi gắng học lên, đi mà giống như cha cực khổ lắm. Con cứ việc phấn đấu lên đi, cỡ nào cha cũng nuôi con. Cha ơi, cha đã vất vả lắm rồi. Con hứa sẽ học thật giỏi để kiếm tiền nuôi cha. Con rất yêu thương cha. Rồi, chào con. Gà trống nuôi con anh hả? Lúc chị còn sống thì chị làm gì? Hai chồng đi làm công ty hết. Rồi bà xảy ra bệnh về, cũng nhà cũng có được ít đất rồi, bà bệnh ba hết luôn. Bán hết rồi, giờ ở đâu? Cũng còn anh nhà ở đỡ thôi chứ hết đất rồi. Con trai, chú thấy rằng trên hình con rất là mạnh mẽ, rất là tươi. Như nãy chú thấy con khóc. Sao vậy con? Dạ buồn. Buồn, con buồn vì điều gì Đỉnh? Dạ thấy thương cha. Thương cha. Có nhớ mẹ nhiều không con? Dạ có. Mỗi lần nhớ mẹ thì con làm sao? Con thắp nhang cho mẹ nè, đúng không? Rồi con nói với mẹ gì không? Dạ có. Coi như mẹ đang đứng trước mặt con đó. Chắc có lẽ mẹ cũng quanh đây thôi. Mẹ đang theo dõi con đó. Nếu gặp mẹ thì con sẽ nói gì với mẹ? Trong giấc mơ có bao giờ gặp mẹ chưa? Hồi đó mẹ còn sống đó, con có làm nhiều việc giúp mẹ không? Dạ có. Có. Anh định xử lý thế nào trong tương lai? Nếu mà chút nữa nó thì nó học đậu được 12 thì nên bán nền nhà luôn rồi đi ở nhà trọ nuôi con đi không? Còn cái nền nhà định bán luôn hả? Có bao giờ mình tuổi thân với số phận mình ngồi mình khóc một mình không anh trai? Thường lắm đi giăng lúa rồi đặt lưới thì có khi mà mưa gió rồi cũng buồn, cũng ngồi khóc mình cũng thôi chứ làm gì ra được. Khóc thôi chứ không biết làm gì hết hả? Anh có nghĩ mình sẽ làm một cái nghề gì đó hay làm gì đó để thoát khỏi cái nghèo không anh? Tính đi xin làm mà mình biết tật ta không lãnh, không cho. Anh bị tật cái chân vậy đó hả? Tật từ hồi nhỏ anh hả? Dạ nghe mẹ nói rồi đó, bị 7-8 tuổi gì đó rồi đi chơi rồi chó hàng xóm nó giỡn rồi nó cắn chúng rồi. Hồi đó đâu có mà chích ngừa chích gì giống như bây giờ đâu. Rồi tính giống như bình thường thôi, qua ngày rồi cuối cùng nó bị nhiễm độc, nó sưng lên này. Rồi nó đi bác sĩ mổ biết rồi nó hư cái giò luôn. Bây giờ mình đi bắt ốc, bắt cua, bắt ếch đủ thứ hết. Mỗi ngày kiếm được 100.000, vài chục ngàn. Rồi có ngày nào không kiếm được thì sao anh? Giống như bữa đó mình ăn nước tương nước mắm gì đỡ đi, qua ngày sau có thì mình ấy. Còn nếu mà không đặt được thì cũng có người dì Út á, bà cũng cho gạo. Mà lâu lâu bà cho là bao gạo ăn. Có bao giờ nhà mình phải nhịn đói chưa Đỉnh? Dạ có. Có hả? Lúc đó thì con nghĩ sao con? Cũng khó nghĩ ha. Quý vị thấy Đỉnh là một em bé rất là ít nói, chỉ có thể hiện bằng cảm xúc và những giọt nước mắt của mình thôi. Thật ra thì tôi hỏi như vậy thôi chứ tôi cũng biết khó. Ngày xưa lúc Quỳ Linh cũng vậy. Có những lúc cái thạp gạo trong nhà cũng không còn một hộp nào trong đó cả. Thậm chí là cũng không có tiền, không có gạo, không có gì ăn cả. Đi qua ngoài vườn coi có rau gì ăn rau đó. Mà nhiều khi rau cũng không có nữa. Rồi cứ lang thang ngủ để cho nó quên cái đói. Đó là những gì mà rất nhiều trẻ em có hoàn cảnh khó khăn phải chịu đựng. Bây giờ thì chúng ta đã biết được số phận hoàn cảnh của gia đình em Đỉnh rồi. Hy vọng rằng ngày hôm nay với khuôn khổ chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt, chúng ta sẽ giúp cho hai cha con có một số quà nào đó có thể trang trải, đóng tiền học cho Đỉnh, cũng như là trang trải để cho gia đình đỡ vất vả hơn ha.
Em để em vừa mới thống nhất với lại anh duy nhất là hôm nay có 3 gia đình, 3 bạn trẻ, nên là hai anh em sẽ tự chia với nhau 3 gia đình, là mỗi gia đình sẽ 5 triệu. Nãy với hoàn cảnh của bạn An, gia đình bạn An là 5 triệu, giờ là bạn Đỉnh sẽ là 5 triệu. Rồi, Cảm ơn cô. Dạ. như vậy là Mai Thanh Hà tặng cho gia đình Đỉnh á, là 5 triệu đồng. Dạ con cảm ơn Dạ. cô. Và em thấy Đỉnh là có khuôn mặt rất là sáng, nên là con dĩ nhiên là con trai thanh niên thì mình rất là mạnh mẽ, ít nói hoặc là trầm tính, nhưng mà cô tin là con sẽ phải cố gắng học thì mình sẽ đổi được, vượt lên được cái số phận của mình, giống như là anh Linh, giống như là tất cả anh em ở đây. Thưa quý vị, đó là hoàn cảnh gia đình thứ hai và số điện thoại tài khoản của hai gia đình nãy giờ vẫn chạy trên màn hình quý vị. Chúng ta có thể chia sẻ một chút gì đó tình cảm của mình với hai gia đình ngày hôm nay. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta tiếp tục với gia đình thứ ba. Con tên là Sơn Nguyễn Anh Mai, con 16 tuổi, học lớp 84, trường trung học cơ sở Tập Ngãi. Con đang sống với ngoại, với mẹ, với anh, với em. Chồng tôi mất là 5 năm rồi. Chồng tôi đi hái bưởi ở trên Bình Dương. Đi mới được có 1 năm mà. Rồi ổng phát bệnh, ổng đau lưng. Mà ổng bệnh đó là ổng bệnh rồi, ổng cứ gan hoài. Bây về nhà ổng nói cái này chắc hồi anh biết bệnh gì. Em qua đây đưa anh đi bệnh viện đi. Đi tới khám thì ở bệnh viện Từ Vinh. Nói không biết bệnh gì, kiếm chưa ra. Tao nói vậy đi Chợ Gãy đi. Chứ bệnh này sao kiếm không ra không biết nữa. Cái đi Chợ Gãy đi, ngủ theo dõi 1 tuần. Anh ta nói phát hiện cái này là chạy thận đoạn cuối rồi, thứ hết trơn rồi. Cái đoạn cuối là tôi muốn tuyệt mạng luôn rồi, chứ mình không có hy vọng mà sống nữa. Tiếc là thiếu nợ người ta chồng chất luôn. Năm ba con mất là 11 tuổi, bệnh thận đoạn cuối. Thời gian khi ba con sống á, con không được chơi với ba con nhiều. Ba con thì năm trước đi làm, không ở nhà. Ba anh em con thì chỉ chơi với mẹ nhiều hơn, còn ba thì ít. Ba đi làm 3-4 năm mới về lần. Con muốn làm bác sĩ để chữa trị cho người ta đừng có bệnh như ba con. Bé Mai nó là con học được thì con học, còn như học toán không được thì con không ấy, con đi kiếm việc làm phụ mẹ. Rồi nghe mẹ nó nói, mẹ nó nói con ơi gắng học đi. Mẹ thì không biết chữ rồi, mẹ mỗi ngày này gắng đi mần cho con đặng đi học, đặng biết chữ với người ta. Mẹ nó có khuyên hoài mà nó thấy mẹ nó đi mần một mình nó khá cực khổ quá. Mà vẫn đi học thì đi học, mà về thì chén bát đồ rửa hết, nấu cơm, giặt quần áo, giặt đồ gì cũng nó làm hết của mình nó. Nhiều khi mẹ con bệnh lắm thì không có gì ăn. Con có khi mẹ ở nhà nằm 1 ngày đi mà mẹ muốn đi làm. Suy nghĩ một mình ấy, thôi kệ đi, mình nghèo mình ráng đi, ta đuổi mình rồi mình không có chỗ nào làm, không có gạo cho con ăn được. Tôi chịu đựng được hết. Lâu lâu thì con thấy mẹ con ngồi lén khóc vì nhớ ba hay là bệnh quá không có tiền cho ba anh em con ăn. Lúc em con còn nhỏ mua nó dồn ở nhà, em con nó còn sợ rồi đi ôm mẹ rồi khóc. Bữa hộp thấy gió mưa quá trời luôn. Cậu nói vô đừng có mưa gió nữa, chợ nhà tôi dấp sụp, tôi không có nhà ở nữa. Để nhà sau này nè siêu dẻo hết rồi, nó dột hết, mình không biết làm gì có tiền nữa. Anh Mai nó nói tôi, nó nói mẹ ráng đi, mẹ ráng xong với tụi con đi, mẹ đừng có suy nghĩ nữa nghe. Nó có nói mẹ nếu mà con có tiền thì con làm bác sĩ. Tôi nói con ơi đừng có suy nghĩ cao quá, không có tiền đâu, nhà mình lo sáng còn hụt chiều nè, không có tiền nữa làm gì bằng bác sĩ được con ơi. Con muốn nói với mẹ là con yêu mẹ nhất, mẹ là một người tuyệt vời nhất. Mẹ luôn đùm bọc che chở tụi con. Mẹ thà chưa đau chưa đớn mẹ đi làm nuôi ba anh em con. Con hứa với mẹ là sau này con sẽ học thật giỏi để đem tiền về cho mẹ, xây một căn nhà cho mẹ. Con yêu mẹ nhất. Chào chị, chào con. Con yêu mẹ nhất. Con hứa với mẹ là con phải học giỏi để sau này xây cho mẹ cái nhà, đúng không con? Dạ. Nhưng mà con muốn làm gì sau này? Mẹ bác sĩ. Làm bác sĩ hả? Ở nhà mình là có mấy anh em con? 3. 3 anh em. Anh con đâu? Anh con ở nhà. Ở nhà. Anh con làm gì?
Làm sơ dừa chung với mẹ. Làm sơ dừa tức là sao, làm gì? Như máy nó chạy ra cái mình người ta ủi ra cái mình đứng ở ngoài sân mình phơi. Mỗi ngày được nhiêu? Ngày 130. 130. Em con nữa đúng không? Con là ở giữa hả? Giữa. Còn đứa em gái nữa. Em gái đang học lớp mấy con? Học lớp 2. Học lớp 2. Cũng còn nhỏ quá hả? Trước lúc anh mất thì anh làm gì chị? Ông đi tới máy cắt rồi người ta muốn làm gì ông làm đó đó. Tức là không có cái nghề gì là cố định hết trơn hả? Không. Rồi mỗi năm vậy thì mẹ may cho con mấy bộ đồ mới đi học? Mẹ con ít khi may. Không có may hả? Ít may. Ta cho, đồ ta cho chứ có tiền đâu mua. Trời đất ơi. Nữa ta cho rồi mình chừng nào đâu nào mới thì mình lấy đi học. Đồ trắng á. Có bao giờ con tủi thân là bạn bè mình có tiền may quần áo mới mà chưa bao giờ mình được mặc bộ đồ áo mới không con? Dạ. Tại sao vậy? Tại vì con biết nhà con nghèo, con không đòi hỏi nhiều á. Đúng rồi. Mình biết số phận của mình không đòi hỏi gì hết. Nhưng con nghĩ rằng một ngày nào đó con sẽ có quần áo mới mặc không? Anh mới nói về cái chuyện quần áo á, em thấy em bé Mai không cao mà nhiều, em có mấy đồ mà vừa trước đó để cô gửi con mấy bộ mặc nha. Cô Hà sẽ gửi con mấy bộ đồ mặc, nhưng mà chú muốn con phải có một bộ đồ may mới đàng hoàng. Rồi em sẽ tặng một bộ may mới đó, với lại mấy bộ gần của em. Mấy đúng bộ rồi của em. Dạ. Chú cũng sẽ tặng con mấy bộ đồ mới luôn. Kìa. Dạ. Chú duy nhất có tặng mấy bộ đồ mới luôn không? Con mặc đồ nam mà chú tặng luôn. Bây giờ á là sau chương trình này chú sẽ tìm cho con rất nhiều bộ đồ áo mới. Dạ. Khoảng 10 bộ đồ mới may đàng hoàng để mình thấy rằng là chúng ta có mặc bộ đồ mới. Quý vị thấy đó, có những ước mơ tôi nghĩ chừng rất là đơn giản thôi, chỉ cần một lần mặc được một bộ đồ mới may thôi quý vị, còn chưa có nữa. Tôi nghĩ rằng em Mai nói như vậy thôi, bởi vì em Mai biết rằng chúng ta có mơ ước có bộ đồ mới cũng không được nữa. Những giọt nước mắt cứ lăn dài trên má của những em bé như vậy, chắc chắn nó sẽ làm cho chúng ta suy nghĩ lại. Từ chia sẻ bao giờ cũng quan trọng quý vị. Tôi nghĩ rằng trên màn hình quý vị đã thấy những giọt nước mắt đó, thấy hoàn cảnh của em Mai, thấy hoàn cảnh của các em Đỉnh và em An. Quý vị hãy có thể trích một ít gì đó quý vị, để cho cuộc sống này tốt đẹp hơn. Và tôi tin rằng là chúng ta cho đi là nhận lại tất cả những hạnh phúc đó. Bây giờ chú Quyền Linh sẽ tặng con 5 triệu để mua đồ mới không? Cảm ơn người chú Quyền Linh. Rồi cô Hà với lại chú duy nhất á là tặng cho con 5 triệu, cùng với lại cô sẽ tặng con một bộ đồ mới riêng cùng với mấy bộ đồ của cô. Vậy là con có 10 triệu để con mua quần áo mới. Dạ cô. Nhưng mà mua ít thôi, để dành cho mẹ, để đúng mẹ rồi, lo lắng đúng cho rồi. các con. Con hứa chú đi, con phải may cho con 5 bộ đồ mới nhất. Dạ. Được không? Được. 10 triệu đó con may 5 bộ đồ áo mới đi, không bao nhiêu tiền đâu, còn để lại đóng tiền học. Dạ. Bởi vì con gái mà quý vị, thật ra con trai thì có thể xoay sở nhiều thứ được, có thể là mua cái này mua cái kia, còn chút xíu son phấn, chút xíu tóc tai này kia nữa, làm đẹp nha con nha. Dạ. Rồi như vậy là hôm nay mình đã có trọn cái niềm vui đầu tiên rồi con ha. Quên nữa, chú cũng sẽ tặng cho con gái nè, An nè, thêm 5 triệu nữa để con mua quần áo mới. Được chưa? Còn Đỉnh tính sao? Để con tham gia chương trình đi, cuối cùng là chú tính sao ha. Như vậy là An sẽ có 5 triệu để may đồ mới, Mai 10 triệu nhớ may cho em con, bởi chú thương con gái lắm, chú có 2 đứa con gái, chú luôn luôn muốn nó mặc đồ mới. Thì hôm nay con về con sẽ may đồ mới, rồi may cho em con mấy bộ đồ mới luôn. Con hứa phải may đồ mới nha. Dạ. Mình nhớ những cái món quà này không bao giờ mình quên được. Mai mốt á, lớn lên con sẽ thấy được cái tình cảm mọi người dành cho Dịch con. Bởi vì mọi người khó khăn cũng đừng có lo lắng, bởi vì xung quanh chúng ta còn rất là nhiều điều tốt đẹp. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã giao lưu với 3 hoàn cảnh ngày hôm nay. Ai cũng khó cả, ai cũng tràn ngập những giọt nước mắt cả quý vị. Tôi nghĩ rằng chúng ta hãy cùng với họ, giúp họ lau khô những giọt nước mắt đó, thay thế bằng những cái niềm vui hạnh phúc. Và tôi tin chắc rằng với những cái tình cảm của quý vị dành cho cả 3 gia đình ngày hôm nay, họ sẽ thay đổi cả số phận đó quý vị. Còn bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu một ngày thật đẹp với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt, với thử thách dành cho Nguyễn Trần Duy Nhất và Mai Thanh Hà.
ta đã đến thử thách đầu tiên dành cho Nguyễn Trần Duy Nhất và Mai Thanh Hà. Quyền ưu tiên dành cho cả ba gia đình. Nếu các bạn giành được quyền ưu tiên này, chúng ta sẽ giúp đỡ cho ba gia đình vượt qua cái thử thách dễ dàng hơn. Còn nếu như ta không giành được quyền ưu tiên này thì có thể gia đình sẽ không vượt qua thử thách. Mà không vượt qua thử thách thì không có tiền. Đó, thành ra nhiệm vụ các bạn rất là nặng nề nhá. Làm sao giành được quyền ưu tiên này bằng cách là nướng mấy cái bánh cá. Vậy thôi. Mỗi bạn nướng 4 cái bánh cá, sau đó mỗi người phải ăn 4 cái. Được chưa? Dạ được. Rồi, trong vòng 2 phút. Nướng sao nướng. Chuẩn bị. Bắt đầu. Mở ra. Đó, nhanh lên, nhanh lên. Thời gian không có nhiều. Nó phải ra con cá nha. Không đổ một bên thôi chứ đổ hai bên nó tràn ngập ra sao? Hai con mà một hai con lận. Ấp lại đi. Phải không? Ấp lại trước đi. Ok. Đó. Nhanh lên. Không ấp bên đi cho nó chín đã. Biết nướng không? Không biết. Trời ơi, không biết. Rồi. Lật qua lật lại. Miễn sao nó có màu vàng vàng gì được rồi. Không, mặt dưới. Nghe cái mùi lạ quá. Lật lại. Còn cái mặt trên thử. Cái mùi bắt đầu lạ rồi đó. Đúng không? Ok. Nóng xíu nữa. Sao nó hơi cháy anh ơi chết. Cái mùi nó tới công chuyện rồi đó. Nhà mẹ nấu. Sao nó hơi cháy vậy nè. Xong chưa? Anh ơi em để vô nha. Được chưa? Trời ơi không ngay. Bỏ đại đi. Được rồi đó. Ok. Tiếp. Hỏi Chị cho làm đôi luôn rồi. Chín chưa? Chín rồi nhưng mà em tách nó làm đôi ra. Chín thì đổ ra đi. Để tới đâu hay tới đó. Đổ ra. Thôi, đổ ra. Trời ơi, cái bánh nó tan nát luôn rồi. Yeah. Sao đâu? Để cho Nguyễn Trần Nhất phụ ơi. Nữa không? Dạ để em. Em biết rồi, đọc xuống. Anh ơi nó tách ra làm đôi để em xé ra. Nóng. Rồi, công đoạn mỗi người ăn 4 cái bánh nào. Lấy bánh nàng luôn, mỗi người 4 cái. Hết chưa đủ. Nhanh lên. 3, 2, 1, ăn. Bên này. Ăn cho hết nha. Đủ rồi. Đủ đó. Chúc mừng. Thật ra bánh ăn rất ngon. Quan trọng ở đây là cái tinh thần các bạn làm việc hết sức là cố gắng. Bây giờ chúng ta sẽ mở quyền ưu tiên đi Mai Thanh Hà. Vừa ăn bánh vừa mở quyền ưu tiên. Được giảm 10 quả bóng bàn. Chúc mừng. Như vậy là gia đình sẽ vượt qua thử thách để chúng ta có thể tiến tới một thành công nào đó. Chúc mừng ba gia đình. Chào đón bé An, bé Đỉnh và em Mai đến với thử thách đầu tiên. Đây là thử thách đầu tiên dành cho các bạn. Đơn giản, chúng ta có những cái ống nhựa hoa sen. Chúng ta nối nó làm sao để nó có con đường thẳng dẫn đến cái bình ở kia. Ở kia có 3 cái bình. Chúng ta sẽ bỏ cái quả bóng bàn này vào cho nó chảy vào ở trong cái bình kia. Mỗi hũ có 10 quả bóng bàn. Đơn giản vậy là xong. Chúng ta sẽ có 3 tình nguyện viên hỗ trợ. Trong vòng thời gian cố gắng làm sao thấp nhất có thể. Các con làm nhiệm vụ cho chú lên làm sao mà có 10 quả bóng vô trong cái hũ đó là xong. Khi tụi con làm xong, tụi con đưa tay lên. Số nào chú Linh sẽ bấm lại. Số nào nhanh nhất, thấp nhất là tốt nhất các con nha. Chuẩn bị, tất cả vỗ tay thật lớn ủng hộ cho ba đội. 3, 2, 1, bắt đầu. Ngửa lên. Đúng rồi. Xuống lên nào. Càng nhanh càng tốt nha các bạn. Nối lại với nhau. 3 cái ống nhựa nối lại với nhau. Chúng ta truyền banh qua một kia là xong. Quý vị đang đến với thử thách đầu tiên trong chương trình Mám Gia Đình Việt dành cho 3 gia đình, em An, em Đỉnh và em Mai, để xem các em làm việc như thế nào. Chúng ta càng nhanh càng tốt. Trong cuộc sống thì thời gian rất là quan trọng. Nếu như ta không chinh phục được thời gian thì khó có thành công đó nha các bạn. Nhanh nhất có thể, nhanh lên. Cố lên. Nhanh Nhanh lên. Nhanh mà chắc nha. Coi chừng nó rơi ra giữa chừng đó. Phải thật nhanh và thật khéo nữa. Ở giữa xong. Bởi vì di chuyển những quả bóng bàn này ra ngoài cái hũ nhựa ngoài kia không đơn giản đâu nha các bạn. Chặt mạnh lên. Cố lên.
cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên. Gặp sự cố. Thấy chưa, gặp sự cố là nó lâu lắm. Để sát vô. Đó, đúng rồi, luôn. Chặt vô, đó. Canh kỹ, canh kỹ, canh kỹ. Canh cái đầu kỹ lên nè. Từ thôi. Lui lại xíu, lui lại. Quan trọng là nó vô trong đó nha. Trời ơi. Nữa chưa? Chỉnh lại cái này đi, chỉnh lại cái này đi, nó không vô nè. Đó, đúng rồi. Giữ yên chỗ đó luôn, giữ yên chỗ đó luôn. Sao vậy? 3 người cầm luôn, mỗi người đoạn luôn. Để coi. Vô. Thấp xuống, thấp xuống. Ê. Ý là bỏ từng cái, bỏ từng cái, bỏ từng cái. Vô. Đúng rồi, bỏ từng cái. Sao rồi, bên đây sao rồi? Vô. Bỏ vô. Đúng chưa? Rồi xong, ở giữa xong. Hết chưa, gần xong chưa? Ráng lên, ráng bên đây coi. Để nằm xuống, để nằm xuống, để nằm xuống. Ráng đi. Để nằm xuống, ráng đi, để nằm xuống. Rồi giữ nha, giữ nha. Vô chưa? Được rồi, cầm lên, bỏ vô, hết thời gian rồi. Hết cầm lên, cầm lại luôn, cầm lại đi nhất. Cầm lên, cầm chặt vô luôn. Đúng rồi. Cầm vô. Khỏi dây luôn. Đúng rồi. Cầm vô mau lên, để sát vô. Sát vô. Bỏ vô. Đủ chưa, đủ chưa, đủ chưa, đủ chưa, đủ chưa. Còn mấy trái nữa, 2, 4, 6, 7 rồi, còn 3 trái nữa. 3 trái nữa, 3 trái nữa. 3 trái nữa, 3 trái nữa. Còn trái nữa, còn trái nữa. Trong đây luôn được không? Đúng rồi, trái rồi. Một trái cuối cùng đó luôn. Đúng rồi, trái. Vô. Đâu rồi? Vô, đủ rồi. Chưa thấy ông nào ông Giang với Nguyễn Trần duy nhất. Không ôm lại là gần có con mình nóng chơi luôn. Đây, coi như trò chơi thử thách đầu tiên đơn giản cho các bạn trải nghiệm thôi ha. Và bây giờ chúng tôi sẽ công bố thời gian của 3 đội. Nói chung là đội em đỉnh vẫn đang đỉnh. Còn 2 đội còn lại còn chật vuột chút xíu ha. Nhưng mà không sao, chúng ta chỉ trên nhau. Chú nghĩ rằng chắc cũng 40-50 giây gì thôi, phút đổ lại thôi. Chúng ta bắt đầu công bố kết quả. Đội của em đỉnh 5 phút 43 giây. Đội của em Mai và em An bị phạt cộng thêm thời gian bởi vì chơi ăn gian. Đội của bạn Mai 7 phút 20 giây. Đội bạn An 7 phút 15 giây. Đội em đỉnh mãi đỉnh. Chúc mừng, chúc mừng. Chưa vấn đề gì xảy ra đâu. Chúng ta còn một chặng đường rất là dài. Đây mới chỉ là khởi động thôi. Thành ra các bạn cũng phải cố gắng nỗ lực lên nha. Bây giờ thì chúng tôi nghĩ rằng chúng ta phải phạt 2 người chơi thôi. Đó là võ sĩ Nguyễn Trần Duy Nhất và Mai Thanh Hà. Thời ăn gian chút xíu. Chúng ta sẽ đến thử thách dành cho võ Trần Duy Nhất và Mai Thanh Hà. Mai ông ra đây, mai ông ra đây. Chúng ta đã đến với thử thách đầu tiên. Còn bây giờ Quỳ Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Nguyễn Trần Duy Nhất cùng với Mai Thanh Hà. Để gia đình của em An, em Mai và em Đỉnh sẽ đến với thử thách thứ 2 của chương trình. Thử thách này nếu chiến thắng ta sẽ giành quyền ưu tiên. Quyền ưu tiên đã giúp cho thử thách của 3 gia đình nó nhẹ nhàng hơn. Bằng việc là các bạn sẽ di chuyển cái đinh này, con đinh ốc này qua cái đĩa bên kia. Đây là sợi chỉ. Hai bạn sẽ dùng sợi chỉ này làm sao chúng ta di chuyển cái đinh qua bên kia mà nó không rớt là được ha. Dạ. 1 phút 30 giây được 10 cái cây đinh ốc nằm trên đĩa là xong. Dạ. Sẵn sàng. 1, 2, 3 bắt đầu. Đó. Di chuyển. Trò chơi này đơn giản nhằm giúp chúng ta tập trung công việc, tập trung hết sức mình và chú ý vào nó. Trong bất kỳ công việc nào nếu chúng ta mất đi tập trung thì chúng ta sẽ rất là dễ dàng thất bại. Còn khi ta đặt vào nó, đặt cái tâm vào công việc đó, tập trung 300% thì chúng ta sẽ chiến thắng. Ngoài cái việc tập trung ra, chúng ta còn có sự đoàn kết nữa. Đúng rồi. Nhẹ nhàng đi qua thôi. Cho dù có chướng ngại vật trên đường đi,
chúng ta vẫn phải cố gắng vượt qua nó. Tập trung hết sức mình. Nhanh lên, nhanh nhất có thể nha. Chúng ta còn áp được thời gian. Mình có 30 giây rồi, còn 1 phút nữa. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh. Cứ từ từ thôi. Sao từ từ được, không có từ từ được. Phải nhanh lên. Anh ơi. Nhanh và nhanh và nhanh. Bình tĩnh. Rồi chạy mau. Cứ từ từ. Mau. 3, 2, 1. Ok. Anh ơi, 1 tiếng em tập kết hết không mệt bận này luôn. Thật ra có những việc chúng ta từ từ được, nhưng có những việc chúng ta không thể từ từ được. Ta nói là từ từ rồi khoai nó cũng nhừ, nhưng có khi từ từ rồi nó không nhừ thì sao? Vì thì trong cuộc sống này chúng ta phải nhanh càng tốt, bằng mọi giá làm hết năng lực của mình. Không có từ từ nhá. 2, 4, 6, 8, 10. Chúc mừng các bạn. Tiếp tục một quyền ưu tiên. Nào mời Nguyễn Trần Duy Nhất. Được giảm 5 kg khế. Yeah. Chúc mừng. Chúng ta sẽ làm nhẹ đi cái thử thách của 3 gia đình. Còn bây giờ Quỳ Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với thử thách của 3 gia đình để xem họ được giảm 5 kg khế là như thế nào. Chúng ta đang đến với vòng thử thách cuối cùng dành cho cả 3 gia đình. Thử thách này nhờ Nguyễn Trần Duy Nhất cùng với Mai Thanh Hà đã giảm đi 5 kg khế rồi. Bây giờ chúng ta chỉ còn một vài ký thôi. Không biết mấy ký, nhưng mà cái cân phía trước á nó đang nghiêng về cái đống vàng. Ăn khế trả vàng. Bây giờ mình lấy khế cân vàng. Nhiệm vụ của các bạn làm sao đem khế qua cân bằng vàng đó là xong. Mà chúng ta không được đi thường, ta phải đeo cái giống như đeo cái vòng và giống nhảy bao bố vậy, nhảy qua từng cái vỏ xe này, đặt ở trên cái nia đó. Khi nào mà nó cân bằng là xong. Nếu làm được điều đó với thời gian thấp nhất, chúng ta sẽ được bước vào vòng rút logo của chúng tôi. Chúng tôi có 8 logo, trong mỗi logo có số tiền khác nhau: 5 triệu, 10 triệu, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80 gì đó. Vâng. Còn nếu như chúng ta không vượt qua thử thách này, chúng ta nằm ở đoạn giữa, chúng ta sẽ nhận được 20 triệu đồng. Còn nếu như chúng ta là người đứng hạng 3 thì chúng ta sẽ nhận được số tiền thưởng là 15 triệu đồng. Vậy thì con muốn nhận nhiêu tiền? Không biết. Không biết hả? Con muốn nhiêu Mai? Dạ 20 triệu. 20 triệu hả? Còn An con muốn nhiêu? Tùy theo sức mình thôi ạ. Tùy theo sức mình hả? Nhưng mà phải cố gắng chinh phục được cái gì cao nhất con nha. Chinh phục đỉnh cao là nhiệm vụ của chúng ta. Giống như tụi con học vậy, chinh phục đỉnh cao là con phải học thật giỏi để thành đạt. Bây giờ thì mình sẽ có 3 lá thăm này, từ 1 đến 3. Ai mà bốc được số 1 theo con số 1 thi trước hay là số 3 thi trước? Thì số 1. Số 1 theo con số 1 với thứ 3 thi trước. Số 1 thi trước. Số 1 rồi, số 1 thi trước ha. Chú Linh trộn nè. Đó, ưu tiên cho em nhỏ nhất là em An. Rút trước đi, số mấy con? Số 3. Số 3. Cuối cùng. Thì sao? Cuối cùng đó. Cuối cùng. Rồi, kế tiếp. Đây là 13 tuổi. Rút đi con. Số 1 thi trước. Rồi. Mình 16 tuổi, mình thi giữa thứ giữa. Được chưa? Thứ giữa là an toàn. Bởi thi trước á, là có thuận lợi hơn là sức khỏe còn nhiều. Nhưng mà nó cũng bất lại là chưa có kinh nghiệm. Rồi, chúc các con thành công. Bây giờ ai thi sau vào bên trong kia. Mỗi lượt chúng ta được hái một trái khế, đem về cân bằng cái nia vàng kia. Chuẩn bị. Đây là lượt thử thách quyết định xem mình thắng hay thua. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhanh lên. Đúng rồi, nhảy qua các bánh xe luôn. Nhanh lên. Chạy về nhanh. Càng nhanh càng tốt. Chúng ta đang đến với thử thách cuối cùng dành cho cả 3 gia đình để xem gia đình nào sẽ chiến thắng được thử thách của tôi. Chúng ta phải phân sức ra nha. Không khéo thì thử thách lần sau chúng ta sẽ không đủ sức đâu. Nhanh lên. Chưa có ấp phê gì hết, chưa có thấy nó nhúc nhích cái gì hết trơn á. Cố lên. Thôi thôi, chưa có gì luôn. Nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên. Rửa mấy trái bự bự á. Anh ơi em mệt quá. Mệt quá. Còn 2 người cố gắng lên. Một cô đã mệt rồi đó, nó qua rồi, nó qua rồi. Đó, nó được rồi. Yeah. Rồi, xong. Đủ rồi.
Như vậy là ta đã chinh phục được cái cân rồi. Chúc mừng, may quá vừa lúc Mai Thanh Hà vừa mệt vừa đuối. Thưa quý vị, như vậy là đồng hồ đã dừng lại và đội đầu tiên đã chinh phục được cái cân của chúng tôi. Còn bây giờ thì Quyền Linh sẽ mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho đội thứ hai. Như vậy là đội của em Đỉnh đã tham gia đầu tiên. Còn bây giờ tới đội chúng ta. Mình có thời gian rất là ít nên lựa trái bự bự, đừng lựa trái nhỏ, nó mất thuận lợi của mình nha. Chuẩn bị, số mấy con? Số 0. Không. Chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. Cẩn thận con. Cố lên. Đúng rồi. Nhanh lên. Chạy nhanh về. Quan trọng là cái cân nó cân bằng là được. Không biết bao nhiêu. Đó. Người duy nhất mà có thể giữ được sức lực từ đầu đến cuối đó là Nguyễn Trần duy nhất. Cố lên. Thôi. Cố gắng lên. Một lần chạy là một lần mệt. Lựa trái càng bự càng tốt. Chưa vấn đề gì cả. Đúng rồi, càng nhanh càng tốt. Cố lên. Gần một nửa rồi đó. Lựa trái bự bự nha. Đúng rồi. Gần được rồi. Nhanh. Cố lên, gần được rồi. Ráng đi. Được chưa? Wow. Được rồi thưa quý vị, được rồi. Như vậy đồng hồ tôi cũng đã bấm dừng lại rồi nha quý vị nha. Và cái cân đúng là nó nghiêng hết qua bên khế rồi. Chúc mừng cho gia đình em Mai. Và bây giờ sẽ là lần thử thách cuối cùng dành cho gia đình của em An. Có hồi hộp không An? Mẹ nói là giữ bình tĩnh đi. À, mẹ nói giữ bình tĩnh hả? Chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. Trời. Vui chạy nhanh dữ vậy. Đúng rồi. Cố lên. Thôi. Cố lên nào. Quá dữ luôn. Quá vui luôn. Trời ơi. Khỏe dễ sợ luôn. Cố lên. Được một nửa rồi. Đồng hồ vẫn đang chạy thưa quý vị. Để xem tôi sẽ bấm nó dừng lại ở số mấy đây. Nhanh nhất có thể. Đúng rồi. Quá nhanh. Hay quá. Tôi đã bấm đồng hồ dừng lại. Thưa quý vị, như vậy là kết thúc cuộc chơi ngày hôm nay. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe công bố xem đội nào sẽ chiến thắng, đội nào sẽ bước được vòng rút logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Mái ấm gia đình. Cảm ơn sự nỗ lực cố gắng của Nguyễn Trần duy nhất cùng với Mai Thanh Hà. Các bạn đã giúp cả ba gia đình vượt qua những thử thách của chương trình. Và bây giờ chúng ta sẽ công bố kết quả với phần thưởng dành cho 3 đội. Đội nào có số thời gian cao nhất, đội đó sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Đội nào có số thời gian ở giữa, chúng ta sẽ có giải thưởng là 20 triệu đồng. Đội nào có thời gian thấp nhất, chúng ta sẽ bước vào vòng rút logo của Mái Ấm Gia Đình Việt. Số thời gian cao nhất là 8 phút 45 giây. Số thời gian cao nhì là 8 phút 38 giây. Số thời gian thấp nhất là 7 phút 35 giây. Đó là số thời gian của 3 đội. Và thời gian đó thuộc về gia đình nào đây? Gia đình nhận được 15 triệu đồng là gia đình của em gia đình của em Mai. Gia đình em Mai nhận được số tiền là 15 triệu đồng. Cùng với Hà với chú Linh là 5 triệu. Anh Hào 5 triệu nữa 10 triệu. 10 triệu tặng cho con nữa. Là như vậy hôm nay con có 25 triệu đồng. Con thấy sao Mai? Dạ con thấy rất vui. Chị ơi, với số tiền 25 triệu mình có được hôm nay, chị cảm nhận thế nào? Tôi rất là vui. Số tiền chị có nhiều nhất bây giờ là bao nhiêu? 1 triệu 2 triệu ạ. Triệu 2 triệu hả? Mà bây đi giờ làm mới có tiền. Bây giờ mình có tới 25 triệu đăng. Nhưng mà nhớ quy định dặn nãy làm gì không? Cắt quần áo. Quần áo cho ai? Cho anh Mai với Bảo Nhi. Đúng rồi. 2 cô con gái cần những bộ quần áo mới để cho các bé đến trường bằng bạn bằng bè. Rồi sau đó mình sẽ dành dụm số tiền để đó.
đóng tiền học phí cho Mai tiếp tục đến trường nha. Chúc mừng gia đình. Còn lại hai gia đình của em Đỉnh và em An. Gia đình em Đỉnh sẽ là gia đình thật ra tôi không muốn công bố vì tôi chỉ muốn công bố một lượt là cả ba gia đình đều chiến thắng cả. Nhưng luật chơi là như vậy. Gia đình nhận được 20 triệu đồng chính là gia đình của em An. Chúc mừng. Như vậy là em Đỉnh đã bước vào vòng rút logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúc mừng. An sẽ nhận được 20 triệu đồng. Dạ. Cùng với anh Nguyễn Trần Duy Nhất với Mai Thanh Hà 5 triệu. Chú Linh tặng 5 triệu nữa. Như vậy là con có 10 triệu cùng với 20 triệu. Là hôm nay gia đình mình có 30 triệu đồng. Dạ. Được chưa chị? Dạ được. Chị sẽ dùng số tiền này làm gì? Nói chung về cũng sửa nhà chút đỉnh, rồi tiền hai cô chú gửi tặng á, thì sẽ dành mua đồ mới cho hai bé. Nè, sắm cho Mua cho em cũng phải mua cho anh nữa. Đúng rồi. Đó giờ chưa có đồ mới con hả? Lần này nhất định là phải mua đồ mới mặc nha. Dạ. Rồi, chúc mừng gia đình. Và hy vọng rằng mình sẽ dành số tiền đó để có thể tiếp tục đóng tiền học phí cho em An. Dạ. Tiếp tục đến trường. Chúc mừng gia đình chị. Dạ. Chúc mừng Đỉnh nha. Đúng là mãi đỉnh. Hồi nãy Linh như vô đầu tiên chú có linh tính gì đó. Chú nghĩ con sẽ là người mạnh mẽ nhất. Có thể trong đây hai bạn nữ thì hơi yếu về sức lực hơn mình chút xíu. Chú cũng nghĩ như vậy nên chú để cuối cùng là mình có niềm vui nhiều hơn hai bạn này ha. Chúc mừng con. Và bây giờ thì anh cảm giác thế nào so với hai gia đình còn lại? Nói chung là mình cũng có may mắn là bé Đỉnh nó cũng là một là nó bé trai nó cũng hơi chọi hơn bé gái. Đúng rồi, nó trội hơn chút xíu, nó mạnh mẽ hơn chút xíu. Chút. Với lại sự hỗ trợ của hai anh chị kia nó cũng đỡ hơn ha. Nói chung cũng cảm ơn hai nghệ sĩ. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ theo chân gia đình của em Đỉnh đến với phần thử thách cuối cùng để xem gia đình em Đỉnh sẽ nhận được bao nhiêu logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Đây là thử thách cuối cùng dành cho gia đình của em Đỉnh. Với nhiệm vụ như sau. Cả ba có ba người đội ba cái mũ có cái cây nhọn nhọn trên. Nhiệm vụ chúng ta là cởi con thú nhúng đó, nhúng sao cho nó lủng cái bong bóng để rớt cái banh bàn ra. Trong đó có 20 quả banh bàn. Mình rớt, mình bỏ vô cái rổ. Sau đó mình đem về mình thực hiện cái banh bàn làm sao, cái bóng bàn làm sao nó chạy trên cái sợi dây và nó rớt vô cái rổ này. Đó, đây cái sợi dây đây. Mình phải điều khiển cái bóng bàn nó chạy trên cái sợi dây rớt vô cái rổ là xong. 20 quả bóng bàn thực hiện. Nếu như các bạn thực hiện trong vòng 1 phút 30 giây, các bạn sẽ có 8 bảng. 2 phút chúng ta có 6 bảng. 3 phút chúng ta có 4 bảng. Nếu như mà 4 phút trở lên mình có 2 bảng. Tới 10 phút mình có 1 bảng. Vượt qua 10 phút chúng ta không có bảng nào cả. Chính vì vậy nên cả ba người chú ý đừng vượt qua 10 phút để chúng ta có tiền nha. Rồi chuẩn bị. Đây là vòng chơi cuối cùng. Rồi mời Đỉnh đọc đồng hồ chú Quyền Linh. Số 0. Số 0. Tất cả đều không nha. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Nhúng đàng hoàng. Nhúng vô. Nhúng hết đi rồi mình lụm bóng bàn cũng được. Đó. Cố lên. Rồi lụm bóng bàn đi. Lụm đủ 20 quả bóng bàn đi. Nhanh lên, đủ chưa? Còn cái nữa kìa Mai Thanh Hà. Còn cái nữa. Còn cái trong kia kìa. Leo vô thú nhúng nhúng cho đâm cho nó bẫy luôn kìa. Kìa bên đây trái kìa. Gì vậy? Trời ơi. Nào Nguyễn Trần Duy Nhất. Con. Chúng ta một người thực hiện để bóng bàn lên. Điều chỉnh. Em Đỉnh điều chỉnh kia. Rồi để bóng bàn lên đi. Để lên. Không để rớt vô rổ kìa. Buông ra. Rớt vô rổ hả? Để bỏ rổ xuống. Rớt. Đó đúng rồi đó. Hay quá vậy Nhất.
Quá giỏi. 8 rồi, còn 12 trái nữa. 10, hay quá Nhất ơi. 10 rồi, được một nửa rồi. Không được. Em để cái tay gần cái Bình tĩnh. gần cái sợi dây, gần cái rổ á, em để cái tay trên sợi dây thôi, em để cái tay trên sợi dây á để anh canh. Không bỏ ra chính. Ý là cái tay em để cái tay cái rổ cho canh đó. nó song song ở trên. Đúng rồi, em để dưới, một ngón thôi, xích để dưới. một ngón thôi. Rồi bỏ lên em, bỏ lên. Mấy rồi? 15, 18, Cố lên. Một trái nè. 18. Còn 2 trái nữa. Cố lên. 2 trái nè. 3 trái nè. Trái Trái cuối. cuối, trái cuối. Trái cuối. Vô. Không, như thế thôi. Đủ chưa? 3. Hey, ok. Xuất sắc. Bây giờ chúng ta sẽ đọc đồng hồ luôn. Nào, đứng đây. 4 phút 4 giây. 4 phút 4 giây. Như vậy là gia đình của Đỉnh sẽ nhận được 2 logo của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chúc mừng. Và bây giờ Quỳnh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với phần rất là quan trọng và hồi hộp nhất, đó là rút logo. Xin mời. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Rất là nhiều nỗi buồn, rất là nhiều niềm đau, rất là nhiều giọt nước mắt khi bắt đầu chương trình Mái ấm gia đình Việt. Nhưng kết thúc, chúng tôi thấy rằng rất nhiều cái niềm vui và hạnh phúc đang tràn ngập về với tất cả mọi người. Đặc biệt là gia đình của em Đỉnh ngày hôm nay. Bây giờ thì Mai Thanh Hà có thể cười, Nguyễn Trần Nhất cũng có thể vui rồi, bởi chúng ta đã nỗ lực hết sức mình để đem đến 3 gia đình món quà, và tôi nghĩ rằng đó chính là món quà họ không bao giờ quên. Bây giờ món quà đặc biệt dành cho em Đỉnh. Chúng ta có 2 logo. Bây giờ mình chọn bất kỳ logo nào. Anh chọn một logo, con chọn logo. Tôi chọn số 8. Chọn số 8. Con chọn số mấy? Dạ số 4. Số 4, đúng không? Bây giờ mình rút số nhỏ trước đi ha. Rồi, mở số 4. Màu xanh hy vọng quá con. 1 chấm. Ra đây, mở số 4 con. Con với chú Nhất ra đây kéo số 4 coi. 2 người đàn ông nào. Kéo nặng nè. Nặng nào. Nặng nè. Đó, 2 người đàn ông nào. Đó. Ơi. 100. Nhiều chứ không Hoa quá. sen hồng. Hệ thống siêu thị và vật liệu xây dựng nội thất Hoa Sen Home. Lên được 7 số con. Lên được một con rồi. Rút 10 triệu đồng. Được rồi, 10 triệu đồng là cũng ngon rồi con. Hồi nãy mình được đến cái vòng này là mình hơn người ta rồi. 10 triệu đồng. Nếu mà rút bản sau 10 triệu nè. Không sao, nếu rút bản sau 10 triệu chú với lại chú Nhất cô Hà cho thêm. Không? Dạ. Nếu mà rút được 10 triệu đó, chú cho thêm 10 triệu nữa. Wow. Được không? Dạ được. Nếu mà rút 10 triệu nữa cho 20 luôn á. Chú hứa với con vậy, yên tâm chưa? Rồi, bây giờ mình về. Anh có muốn thay đổi gì không? Số mấy? Số 8. Số 8. Rồi, Mai Thanh Hà với anh ra đây. Thôi hết cả nhà ra đây cho nó hên nào. Hết cả nhà vô luôn á. Đúng rồi. Em giữ mic cho anh để la cho nó bự. Số mấy? 100. 100. Ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc với số tiền là 100. Wow. Có không? Anh ơi, em hồi hộp quá. Hồi hộp quá. Số mấy? 100. 40 triệu đồng. Tuyệt vời. 40 triệu đồng. Nào cha con ôm nhau đi nào. Chúc mừng. Cả nhà mình vui đi nào. 40 triệu đồng quý vị. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất 10 triệu đồng. Ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc 40 triệu đồng. Như vậy là ngày hôm nay em Đỉnh và ba đã có số tiền là 50 triệu đồng. Anh thấy thế nào? Đấy, vừa vui mà vừa muốn muốn mệt. Hả? Vừa vui mà vừa muốn mệt. Muốn mệt là sao? Có tiền mà mệt hả? Tại mình mừng quá. Mừng quá. Mừng chứ nói mệt tôi còn mệt thêm nữa. Thật ra là
Nó cảm động quá đúng không anh hả? Dạ. Nói chung là bữa nay được 50 triệu này mừng dữ lắm luôn, không biết chừng nào mình có luôn á. Đó, vậy là khỏi phải bán miếng đất ở nhà anh hả? Cũng chưa biết sao nữa, nếu mà nó đậu đại học mình muốn nổi chắc cũng phải. Không, đừng có nghĩ bán miếng đất. Bán miếng đất là mình không có chỗ ở luôn đó. 50 triệu này anh nghĩ điều gì có thể mình làm gì đó. Ví dụ giống như là mình kinh doanh, mình thu mua cá trong vòng ở xóm đem ra chợ anh bán, ví dụ chẳng hạn. Đi thu mua ốc trong vòng xóm mình ra chợ anh bán chẳng hạn. Mình có thể phát triển kinh doanh gì đó anh. Theo Linh là như vậy. Mình đừng có cam chịu với số phận mình đang có, mà hãy chiến đấu với nó, chiến thắng số phận đó. Điều đó mới là hay. Thật ra anh chỉ một chút cái chân thôi. Mình còn hạnh phúc hơn nhiều người khác. Người ta không thể đi được, người ta không thể ngồi được, người ta không thể làm gì được luôn nữa. Với Linh á, thì anh cũng là một người đàn ông cũng mạnh mẽ đó, vẫn làm được rất là nhiều việc. Có thể là mình đi thu mua trái cây trong làng, mình đem ra chợ mình bán, mình kiếm chút lời, cũng là một trong cách làm. Anh hả? Mình còn khỏe mà. Nha. Chúc anh thật nhiều may mắn. Chúc anh sẽ có thật nhiều cái niềm vui hạnh phúc trong cuộc sống này. 50 triệu dành cho gia đình của em Đỉnh. Chúc mừng. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ gặp gỡ lại 3 gia đình ngày hôm nay để nhận phần thưởng của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Rồi tất cả mọi muộn phiền trong cuộc sống sẽ trôi qua. Chúng ta hãy hướng về phía mặt trời, bóng tối sẽ lùi lại sau lưng. Đó là một câu nói rất là quen thuộc. Chú Linh tin rằng các con sẽ nhớ câu đó. Không có gì khó, chỉ sợ lòng không bền con nhé. Và các con đã sinh ra trong một gia đình khó khăn, nhưng chúng ta đừng chấp nhận với khó khăn đó, mà phải nỗ lực gấp đôi, thậm chí gấp 3 các bạn nữa. Chú tin rằng với những ai nỗ lực thì chúng ta sẽ thành công. Đừng buông bỏ, đừng dừng lại các con nhé. Và những thông điệp của chương trình đó là hãy nhanh lên, hãy cố gắng lên, hãy nỗ lực nhiều hơn nữa trong cuộc sống này. Chắc chắn chúng ta sẽ gặp rất nhiều may mắn trong cuộc sống. Đừng lo lắng, đừng có buồn phiền gì cả. Xung quanh chúng ta còn rất là nhiều tấm lòng tốt đang ủng hộ và hỗ trợ chúng ta. Bây giờ thì chương trình sẽ gửi tặng những phần quà dành cho cả 3 gia đình. Mời Nguyễn Trần Duy Nhất. Dạ, đây là món quà của Mái Ấm Gia Đình Việt dành cho gia đình của cô và bé. Chúc cho cô và bé lúc nào cũng sẽ gặp nhiều may mắn và mình sẽ vượt qua được mọi cái trở ngại cũng như khó khăn trong gia đình, trong cuộc sống. Em cảm ơn chú Huyền Linh rồi cô Thanh Hà và sĩ Duy Nhất. Dạ, đây là cái món quà riêng của con sẽ gửi đến gia đình cô. Dạ. Mai nhớ là cái cô chú dặn con phải làm gì không? Dạ, cố gắng học hành. Học hành. Rồi về với món quà này làm gì đầu tiên nè? Mua đồ. Chú rất muốn con mặc một bộ đồ mới. Chú nghĩ rằng hãy mặc nó để tự tin hơn trong cuộc sống này. Hãy mặc bộ đồ mới đến trường để có thể nhớ một ngày nào đó chúng ta đã có tham gia chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt con nhé. Chúc con học tốt, chúc con ngoan, chúc con mạnh khỏe để tiếp tục bước đến con đường còn rất dài nữa con nhé. Rồi, mời Mai Thanh Hà. Dạ, và đây là giải nhì 20 triệu xin được gửi đến cho bé An là chị. Dạ. Một cái chương trình đó em cảm giác là rất là ý nghĩa, và quan trọng hơn hết là giúp cho chị cùng với bé có động lực để mình vượt lên cuộc sống, vượt lên được chính bản thân của mình. Thì em mong chị rất là nhiều sức khỏe và rất là nhiều niềm tin, và mình tìm kiếm thêm những cái công việc mà vừa sức của mình. Nhưng mà quan trọng nhất là phải là sức khỏe của mình và hạnh phúc. Thì em cảm ơn anh Huyền Linh và cảm ơn nhà tài trợ, với cảm ơn cô Hà với chú Duy Nhất đã trợ giúp cho bé An được giải. Cảm ơn. Dạ. Và đây là 3 phần quà hồi nãy Hà với lại anh Nhất có nói á, thì không phải chỉ mua đồ cho bé An và em không, em mong là chị cũng có được một bộ đồ mới dành cho mình nữa. Và có thể là hai bạn gái ở đây em sẽ gửi riêng. Thường ngày xưa anh hồi nhỏ em cũng nhà cũng khó khăn lắm, ba má em nhớ là mua quà, mua đồ mới á, là mua luôn đồ đi học luôn, cho tới đi học có đồ mới. Còn đồ mặc hàng ngày á là cho cô địa chỉ, cô gửi đồ của cô qua cho. Hồ cô cũng chưa có mặc lần nào luôn, nên là cô gửi qua, tại vì em đang muốn làm nguyên một cái tủ đồ mình tặng bớt cho các bạn. Gửi cho Mai với lại An. Dạ đúng rồi. Rồi đây
có giữ tặng con. Con cũng có món quà gửi đến gia đình mình. Tặng con. Tuyệt vời. Dạ. Rất tuyệt vời. Này là món quà của con gửi đến em. Rất nhiều món quà trong ngày hôm nay. Và món quà đặc biệt dành cho em Đỉnh và ba, 50 triệu đồng. Con thấy hạnh phúc không Đỉnh? Dạ có. Con nói gì với mọi người đi. Dạ con cảm ơn mọi người và chương trình, và chú Duy Nhất và cô Hà với bác Huyền Linh. Bác Huyền Linh. Vậy là bác già lắm rồi đó con. Anh ơi, vui ha. Quên đi những muộn phiền trong cuộc sống ha. Ngày hôm nay chúng tôi rất hạnh phúc khi được chia sẻ những điều đó. Gia đình của em Mai có 15 triệu đồng, Quyền Linh, Hà cùng với Duy Nhất tặng thêm 10 triệu nữa. Chúng ta có 25 triệu, có đồ mới mặc nữa nha. Gia đình của em An đang có 20 triệu. Chú Quyền Linh cũng như Duy Nhất cùng với Hà tặng thêm 10 triệu nữa. Chúng ta có 30 triệu đồng. Và gia đình của em Đỉnh có 50 triệu. Niềm vui trọn vẹn. Tuy rằng con số nó cũng có chênh lệch với nhau, nhưng trong cuộc sống này không thể nào mình có thể so bì với mọi người khác. Mình may mắn hay không, nếu mình may mắn thì mình được nhiều, mình không may mắn thì mình được ít. Nhưng sự nỗ lực, sự cố gắng cần phải có các con nha. Chúc cả ba gia đình ngày hôm nay thật là nhiều sức khỏe, thật là nhiều hạnh phúc, bình an và thật là nhiều điều may mắn trong cuộc sống. Đó là những gì mà chúng tôi luôn luôn đem đến trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Mong rằng quý vị hãy cùng chia sẻ với chúng tôi. Xem trên màn hình số tài khoản của cả ba gia đình đang chạy trên đó. Quý vị có thể chia sẻ một phần nào đó, một tin nhắn động viên tinh thần, một phần quà nào đó mà quý vị có thể chia sẻ được, của ích lòng nhiều quý vị, một chút cũng được nữa. Và hãy chia sẻ chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt cho tất cả mọi người cùng xem, cùng chia sẻ những tấm lòng của mình quý vị nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình. Chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện, với sự đồng hành của hệ thống siêu thị và vật liệu xây dựng nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì Nguyễn Trần Duy Nhất, Mai Thanh Hà, ba gia đình và Quyền Linh xin nói lời chào tạm biệt. Chúc quý vị thật nhiều hạnh phúc. Xin chào. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình.